แม่พี่น้องวันนี้ผมจะพามาไส้เบ็ดคือเก้านะครับเบ็ดของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับเบ็ดทำใหม่ๆเลยนะครับnhư trong ý trong phong dư số lên số tụ nè nó nó để giờ mà nó của cho bé là chơi chuẩn bị nó nhớ cho mà nó xếp bộ màn chơi đi chán à chờ để cho hắn lia run chúa trong gạo đi nó thế này à thì xin cũng muốn chơi thế chơi chỉ với mà sai phần ngàn sẽ như trong đi chán á ba lúc bắt đầu như trong gạo nó tôi trồng chơi nè sai chỉ phần ngàn tại lò sai nếu như trong đi chán à ok với mà sai chỉ nè ok